Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức, kênh chia sẻ kiến thức đồ họa và những tin tức mới nhất. Các bạn đừng quên nhấn like cộng đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất nhé. Sau đây chúng tôi xin chia sẻ tin tức mới nhất, nóng nhất ngày hôm nay như sau. Hy vọng mới từ vaccine COVID-19 dạng viên uống. Vaccine COVID-19 dạng uống sẽ giúp thêm nhiều người trên thế giới được chủng ngừa COVID-19, góp phần đẩy lùi dịch bệnh nhanh hơn. Vaccine COVID-19 dạng uống đầu tiên. Tập đoàn Orem Pharmaceutical Israel vừa thông báo công ty con của tập đoàn này là Oravax Medical đang chuẩn bị bắt đầu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 dạng uống đầu tiên trên thế giới tại bệnh viện Ichilov, Israel. Cuộc thử nghiệm đã được Hội đồng Y khoa ở Ichilov thông qua và đang chờ Bộ Y tế nước này cấp phép trong vài tuần tới. Đây là thành quả nghiên cứu sau nhiều tháng của Oravax, liên doanh được thành lập vào tháng 3 giữa Orem và công ty Ấn Độ Primas Biotech. Loại vaccine này được tạo ra dựa trên công nghệ truyền protein qua đường uống POD của Orem và công nghệ vaccine của Primas. Hiệu quả của loại vaccine trên đang được đánh giá trong nghiên cứu tiền lâm sàng. Theo kết quả của một thử nghiệm thí điểm trên động vật, viên vaccine đã kích thích sự phát triển của các kháng thể immunoglobulin G, X và immunoglobulin A. Tờ The Jerusalem Post dẫn lời giám đốc điều hành CEO Nadav Kairan của Orem cho biết vaccine dạng uống của Oravax tác động vào 3 protein cấu trúc của SARS-CoV-2 thay vì chỉ protein gai như vaccine do Moderna hay Pfizer-BioNTech phát triển. Do đó, theo ông Kairan, loại vaccine dạng uống này được dự đoán có khả năng chống lại biến thể COVID-19 cao hơn nhiều. Oravax cũng đang nghiên cứu cách dùng viên vaccine như liều tăng cường cho những người đã được chủng ngừa COVID-19 trước đó. Hiện tại, Oravax đang chuẩn bị thử nghiệm giai đoạn 1/2 với sự tham gia của 24 tình nguyện viên chưa tiêm vaccine. Ông Kairan cho biết tình nguyện viên sẽ được chia thành 2 nhóm, một nhóm uống 1 viên vaccine và nhóm còn lại uống 2 viên. Thử nghiệm này sẽ mất khoảng 6 tuần kể từ thời điểm tuyển dụng tình nguyện viên. CEO Kairan tuyên bố nếu vaccine dạng uống có tác dụng, đây sẽ là cuộc cách mạng cho thế giới. Vaccine của Oravax chỉ cần giữ lạnh bình thường và thậm chí có thể bảo quản ở nhiệt độ thường, giúp việc phân phối khắp thế giới dễ hơn. Bên cạnh đó, vaccine đường uống có thể được dùng tại nhà mà không cần sự hỗ trợ từ nhân viên y tế và không cần đến kim tiêm. Điều này giúp các chính phủ giảm chi phí cho chiến dịch chủng ngừa và hạn chế rác thải y tế. Ông Kairan cũng nhấn mạnh vaccine đường uống có ít tác dụng phụ hơn so với đường tiêm. Ngoài việc giúp chủng ngừa nhanh chóng hơn, vaccine dạng uống còn giúp ích trong trường hợp chúng ta phải tiêm ngừa COVID-19 hàng năm như bệnh cúm, tờ The Jerusalem Post dẫn lời ông Kairan. Các loại vaccine khác. Ngoài Oravax, nhiều loại vaccine COVID-19 dạng uống khác cũng đang được nghiên cứu. Vaccine dạng uống của công ty Israel Micvac đã đạt được kết quả khả quan trong thử nghiệm tiềm lâm sàng, theo Reuters. Công ty này đang kêu gọi vốn để có thể thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1/2. Các chuyên gia từ Đại học McMaster, Canada cũng đang kết hợp với một công ty công nghệ sinh học để tạo ra vaccine COVID-19 dạng tem ngập. Loại vaccine cũng dễ dàng lưu trữ và vận chuyển như viên vaccine. Nhóm nghiên cứu đã đạt được thành công ở giai đoạn đầu. Trung Quốc xét nghiệm mẫu máu Vũ Hán trước đại dịch. Nhà khoa học Lương Vạn Niên, người dẫn đầu nhóm chuyên gia Trung Quốc trong cuộc điều tra nguồn gốc COVID-19 do Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiến hành hồi tháng 1-2, vừa cho hay giới chức nước này sẽ xét nghiệm các mẫu máu được lấy ở TP, Vũ Hán, Trung Quốc trước thời điểm dịch COVID-19 khởi phát. Ông Lương nói rằng việc xét nghiệm các mẫu máu được lưu trữ có thể giúp xác định các ca lây nhiễm trước khi bệnh nhân đầu tiên được phát hiện vào ngày 8 tháng 12 năm 2019. Ca bệnh này đến nay vẫn chưa thể được xem là bệnh nhân số 0, theo tờ South China Morning Post. Thông tin về cuộc nghiên cứu mới được đưa ra tại cùng cuộc họp báo mà ông Tăng Ích Tân, Phó chủ nhiệm Ủy ban Y tế Quốc gia NSC của Trung Quốc, tuyên bố Bắc Kinh không thể chấp nhận kế hoạch điều tra nguồn gốc COVID-19 giai đoạn 2 do WHO đề xuất. Ông Tăng lập luận kế hoạch này bao gồm giả thuyết virus có lẽ đã rò rỉ từ một phòng thí nghiệm ở Trung Quốc. Vaccine COVID-19 qua đường uống sớm được thử nghiệm trên người. Loại vaccine ngừa COVID-19 bào chế dưới dạng viên thuốc uống và sử dụng tại nhà có thể sẽ bắt đầu được thử nghiệm lâm sàng trong tương lai gần. Theo kênh truyền hình AT, loại vaccine tiên phong này có tên gọi là Oravax do hãng dược phẩm Orem của Mỹ Israel và công ty sinh học Primas của Ấn Độ phối hợp phát triển. Hai công ty đã bắt tay thành lập công ty Oravax Medical với hy vọng sẽ kết hợp công nghệ làm thuốc qua đường uống đối với vaccine để tạo ra một cách thức chủng ngừa mới trước đại dịch COVID-19. Sau khi thử nghiệm trên động vật, các nhà nghiên cứu phát hiện vaccine dạng uống có thể giúp tạo ra các kháng thể có khả năng miễn dịch trước virus SARS-CoV-2. Điểm đặc biệt ở đây là chỉ với một viên nang Oravax duy nhất, các con vật đã có khả năng miễn dịch trước dịch bệnh COVID-19. Đây là điểm khác biệt và được cho là ưu thế vượt trội so với một số loại vaccine ngừa COVID-19 hiện hành cần 2 mũi tiêm. Ông Prabuddha Kundu, người đồng sáng lập của Primas, phát biểu trước truyền thông Ấn Độ rằng việc sử dụng vaccine dạng uống sẽ tương tự như uống một viên vitamin, và chúng tôi chắc chắn 100% rằng công nghệ này hiệu quả và đầy hứa hẹn.
Ông nói thêm các kết quả từ các thử nghiệm sơ bộ trên động vật sẽ sớm được công bố trên một tạp chí khoa học. Trong khi đó, Nadav Kairan, giám đốc điều hành của Orem, nói rằng loại vaccine uống này sẽ loại bỏ các vấn đề hậu cần phát sinh từ các đợt tiêm chủng trên toàn thế giới và nhấn mạnh các viên thuốc này thậm chí có thể được sử dụng thoải mái tại nhà. Thuốc có thể được bảo quản ở nhiệt độ phòng, giúp giảm bớt một số vấn đề giữ lạnh đối với vaccine truyền thống. Giám đốc Kairan tuyên bố việc sử dụng vaccine dạng uống có thể dẫn đến ít tác dụng phụ hơn. Hình thức viên nang cũng sẽ trở nên đặc biệt hữu ích nếu vaccine COVID-19 sau này trở thành liều thuốc tăng cường hàng năm như phòng cúm mùa. Oravax Medical sẽ tiến hành thử nghiệm trên người ở một số quốc gia, trong đó có Mỹ, Israel, Mexico và châu Âu. Đợt nghiên cứu mới có thể bắt đầu sớm nhất là vào tháng 7. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.